Xin chào mọi người, mình là Caro. Qua thống kê sơ bộ, Teacher Go nhận thấy phần nhiều những lý do khiến cho học viên chưa mua lớp học đó chính là tài liệu giảng dạy chưa thu hút và sinh động, học chưa đi đôi với hành, chưa biết cách học hiệu quả nên học rồi lại quên, dạy quá nhanh. Vì vậy, hệ thống Spirit này sẽ giúp chúng ta cải thiện phần lớn những vấn đề trên nhằm tăng khả năng học viên mua lớp học. Hệ thống Spirit với chức năng giảng dạy qua video thông minh gồm quy trình 5 bước như sau. Tự học có thể vào đây để tự học trước và ghi lại câu hỏi. Khi đó chúng ta sẽ dễ dàng giảng dạy hơn vì đã biết rõ học viên cần gì. Chính vì thế chúng ta nên nhắn tin đề nghị họ làm thế. Bài giảng sinh động, phần này rất quan trọng nên mình sẽ có một mục hướng dẫn ở phía bên dưới. Bài tập ứng dụng, kiểm tra kiến thức. Sau khi học viên làm xong bài tập, ôn tập mọi lúc mọi nơi. Đến đây chúng ta có thể sẽ thắc mắc quy trình quá rườm rà và mất thời gian hơn việc là dùng PowerPoint giảng dạy. Nhưng có một điều quan trọng ở đây là nếu học bằng PowerPoint thì không có file ghi âm, hình ảnh và video tình huống nên tiến bộ rất chậm và dễ quên, dễ nản. Do đó, việc sử dụng hệ thống này là một điều cần thiết nếu chúng ta muốn thành công. Việc áp dụng tốt quy trình này sẽ mang lại đến 70% thành công và 30% còn lại sẽ do cách giảng dạy của giáo viên. Chúng ta có hai cách để vào biên soạn bài giảng cũng như vào chỉnh sửa bài tập cho học viên sau này. Thứ nhất là chúng ta sẽ vào trực tiếp ở mục Upcoming Booking và nhấn vào nút Spirit. Nhưng ở đây chỉ lưu lại khoảng 1 tuần. Và nếu sau đó khi vào để chỉnh sửa bài tập của học viên thì chúng ta phải vào mục Schedule và tìm kiếm ngày học của học viên đó và nhấn vào nút Spirit, nhấn Allow. Trong bài giảng này chúng ta có thể thêm hình, thêm tiếng và cho trình chiếu bằng video. Do đó, học viên sẽ học tập sinh động hơn. Toàn bộ nội dung mà chúng ta biên soạn ở đây, học viên sẽ đều có thể nhìn thấy được và họ có thể làm bài tập ngay tại trên đây. Ở đây mình sẽ có hai thanh công cụ. Thanh công cụ ngang là để chỉnh sửa nội dung của bài giảng. Thanh công cụ dọc ở đây là để chỉnh sửa nội dung của từng câu. Đầu tiên là để chỉnh sửa tiêu đề của bài học. Nút thứ hai là để thêm một câu, một nội dung giống tương tự như vậy. Chúng ta có thể thêm từ mới, ngữ pháp hoặc là cho học viên bài tập, vân vân. Cách thêm như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ nhấn vào nút này và mình chọn ngôn ngữ và gõ tiêu đề vào. Đối với bài tập chúng ta có thể tạo một nội dung riêng biệt để ghi tất cả những bài tập cần làm vào đó. Và sau đó bên đây chúng ta sẽ thấy đây là một bài tập và mình có thể nhập nội dung vào đây. Tiếp theo, nút thứ hai là chúng ta sẽ thêm từ mới và nhấn gỡ. Khi thêm từ mới thì từ mới sẽ được thêm ở phía dưới bên đây. Nếu muốn thêm nội dung diễn giải thêm cho từ mới đó, chúng ta có thể nhấn vào nút Note bên cạnh và nhập nội dung. Ngoài ra còn có một cách thêm từ mới nữa, đó chính là dùng chức năng Add Content. Ở đây khi Add Content thì chúng ta có thể để toàn bộ từ mới tập trung vào một dòng. Và nút thứ tư, Watch Video là chúng ta có thể mở nội dung video đó để mình xem nội dung. Bây giờ đến thanh công cụ ngang. Nút đầu tiên tương tự việc chúng ta chỉnh sửa trực tiếp trên nội dung. Nút thứ hai là thêm hình ảnh. Và khi giảng dạy chúng ta có thể mở hình ảnh này lên. Trên mỗi câu đều đã có giọng đọc gốc của video. Chỉnh sửa chúng ta nhấn vào nút Add Record để thêm bản ghi âm mới của chính mình. Long as I can remember và nhấn Upload. Ghi âm mới thì sẽ nằm ở bên dưới bản gốc của video. Và tương tự chúng ta có thể giúp học viên luyện nói bằng cách yêu cầu học viên ghi âm giọng của mình tại đây. Và trong quá trình giảng dạy, khi giải thích đến câu nào chúng ta có thể cho học viên xem lại câu đó trong tình huống video như thế nào. Do đó khi giảng dạy chúng ta nên kết hợp cả hình ảnh, âm thanh và giọng nói sẽ giúp cho bài giảng của chúng ta càng thêm sinh động, hiệu quả. Khi giải thích xong một vấn đề chúng ta nên cho họ thực hành và rèn luyện ngay tại chỗ. Có rất nhiều học viên phản ánh rằng, nhất là trong những lớp trial, những cái phát âm của họ, giáo viên chỉ dạy qua loa, họ đọc một lần và không có chỉnh sửa. Như vậy họ sẽ cảm nhận không tốt và dẫn đến hành động là sẽ không mua lớp học. Theo kết quả của cuộc khảo sát thực tế, những học viên đã học trên web Teacher Go, họ muốn học chậm nhưng phải giúp họ tiếp thu và vận dụng được kiến thức đó, bởi vì đa phần họ là những người đã đi làm. Do đó, sau mỗi bài học, các anh chị nên cho học viên bài tập về nhà để họ thực hành.
Và chúng ta sẽ gõ bài tập ở đây. Và nội dung bài tập dựa vào kiến thức của học viên là chính, chứ không nên tạo theo một cái khuôn mẫu cố định. Và trong bài tập chúng ta nên yêu cầu học viên hoàn thành từ 1 đến 3 ngày. Vì nếu để quá lâu thì học viên sẽ quên đi những kiến thức đã học. Sau khi học viên đã làm xong bài tập thì giáo viên nên chữa bài cho học viên. Nếu cảm thấy nội dung mắc lỗi quá nhiều thì chúng ta có thể giải thích lại bên dưới, hoặc có thể cho thêm một bài kiểm tra tùy vào cái mức độ mắc lỗi của học viên. Và nếu bài tập lần thứ 2 vẫn sai, chúng ta có thể kiến nghị học viên đặt lại lớp học khác để giúp học viên hiểu và nắm vững nội dung này ngay tại lớp luôn. Bước 5. Nếu đã lâu học viên không book lớp, chúng ta có thể nhắn tin và đề nghị cho bài tập để học viên tự ôn tập trước. Khi có thời gian họ có thể book lớp. Bài hướng dẫn đến đây là kết thúc. Tạm biệt học viên.